Chào mừng mọi người đến với kênh của mình. Mình mong muốn lan tỏa niềm đam mê xe dịch, chia sẻ những cái kinh nghiệm hữu ích với tất cả mọi người. Và người ta thường nói là thanh xuân là những chuyến đi. Nơi đây sẽ giúp Thỏ lưu giữ những cái thước phim thanh xuân rực rỡ nhất về tuổi trẻ của mình. Hành trình lần này mời các bạn cùng Thỏ ghé thăm xứ sở Bạch Dương xinh đẹp. Nơi đây không chỉ có những công trình kiến trúc vĩ đại khiến người ta trầm trồ, mà còn có những con người với vẻ ngoài có chút là lạnh lùng, nhưng mà thật sự là bên trong của họ vô cùng là ấm áp luôn. Trong suốt 23 ngày của chuyến đi, mình sẽ chia sẻ với các bạn tất cả những kinh nghiệm thực tế nhất mà mình đã gặp phải. Từ những khó khăn trong bối cảnh cấm vận hiện nay nè, rào cản về ngôn ngữ, những điều không vui gặp phải, cho đến những bí kíp để có thể du lịch Nga dễ dàng hơn. Và đặc biệt là những cái câu chuyện nhỏ bé về lòng tốt bụng, sự hiếu khách của người Nga mà mình may mắn được gặp mỗi ngày. Hãy cùng bắt đầu hành trình khám phá đất nước lớn nhất thế giới cùng Thỏ nhé! Mình đang có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất để chuẩn bị bay đến Moscow. Thì hiện nay có rất là nhiều đường bay để đến được Nga, nhưng mà ở đầu thành phố Hồ Chí Minh á, thì hiếm có đường bay thẳng đến Nga, mà mình sẽ phải transit qua một nước thứ ba. Và với cái chặng bay khá là dài này thì mình chọn bay với hãng hàng không 5 sao Emirates. Thì quầy thủ tục của Emirates ở sân bay Tân Sơn Nhất thường là quầy G. Các bạn nhớ là check in online ở nhà trước, vì nếu là đã check in online rồi á thì mình sẽ có cái line làm thủ tục riêng và giảm thiểu cái thời gian làm thủ tục. Mặc dù là đã đi trước 3 tiếng đồng hồ, nhưng mà quầy của hãng là chỉ mở trước có 2 tiếng thôi, nên là nó hơi sát giờ. Và bởi vì mình cũng không ngờ là hôm nay ở ngoài cái khu vực hải quan xuất cảnh lại xếp hàng đông khủng khiếp đến vậy luôn. Cái hàng rất là dài, xếp ra tận cái khu vực mà hãng bay làm thủ tục luôn. Nên là bạn nào bay á thì các bạn phải lưu ý hết sức về cái vấn đề này nha. Ladies and gentlemen, we're refueling once the season. Please keep your seatbelt open. Vì là Nga đang ở trong giai đoạn cấm vận, nên là các bạn tra cứu các chuyến bay đến Nga trên app tìm chuyến bay giá rẻ như là Skyscanner thì nó sẽ không có thể hiện. Nên là nếu muốn mua vé máy bay đến Nga thì các bạn có thể vào web của các hãng có đường bay đi đến, hay là trên các app du lịch như là chip.com để mua. Chặng bay này mình sẽ được bay với A350-900 là tàu bay mới nhất trong hệ thống tàu bay của hãng Emirates. Thì trên chuyến bay hãng sẽ cung cấp một cái gối tựa lưng cho mình nè, một cái tai nghe và một cái mền. Vì là tàu bay mới nên là A350-900 sẽ được trang bị màn hình giải trí cảm ứng 4K cực kỳ là mượt luôn. Các bạn có thể xem phim, nghe nhạc hay là chơi game. Và đặc biệt là mình thấy là trong kho phim của Emirates còn có cả phim Việt Nam nữa nha. Thì trên chuyến bay của Emirates sẽ thường có các bạn tiếp viên đi chụp hình kỷ niệm cho khách, và cái hoạt động này là hoàn toàn miễn phí. Mình có nhờ các bạn ấy chụp một tấm hình kỷ niệm, nhưng mà đến mình thì cái máy ảnh nó bị hư mất tiêu rồi, nên là các bạn đã cố gắng sửa rất là lâu nhưng mà vẫn không được, nên là các bạn đã tặng mình một cái món quà xin lỗi. Cuối chuyến bay thì các bạn đã sửa được máy ảnh và các bạn chủ động tìm đến mình để chụp bù luôn. Phải nói là thái độ phục vụ cực kỳ tuyệt vời luôn nha. Vì là chặng bay này xuất phát từ Việt Nam nên là đồ ăn khá là hợp khẩu vị của Thỏ luôn, và mình thấy rất là ngon. Nhưng mà ở các chặng sau, cả chặng bay về thì mình thấy đồ ăn hơi khó ăn nha. Sau hơn 7 tiếng thì mình đã có mặt tại sân nhà của Emirates, sân bay quốc tế Dubai. Đối với những bạn transit ở Dubai thì chỉ cần đi theo biển chỉ dẫn Connection màu đỏ này thôi. Thì đối với bay của hãng Emirates thì thường là hành lý sẽ ký gửi thẳng, nên là khi quá cảnh mình cũng không cần phải lấy hành lý mà sẽ nhận hành lý vào cái điểm đến cuối cùng. Sân bay Dubai thì rất là rộng lớn, nhưng mà bản chỉ dẫn ở khắp mọi nơi, nên là các bạn chỉ cần nhìn theo cái bản chỉ dẫn để đến được cái khu vực mà các bạn muốn đến nha. Mọi người nhớ kiểm tra trên bảng điện xem là chuyến bay tiếp theo của mình sẽ khởi hành ở khu vực nào, cổng nào, và từ đó mình sẽ theo cái bản chỉ dẫn để đến khu vực đó. Đi theo cái hướng Connection này thì các bạn sẽ đến một lần kiểm tra an ninh, nó cũng khá là nhanh thôi, và sau đó sẽ vào được khu vực chờ bay. Vì thời gian quá cảnh của Thỏ là 5 tiếng nên là mình sẽ vào phòng chờ để có thể nghỉ ngơi và nạp lại năng lượng để chuẩn bị chuyến bay tiếp theo. Phòng chờ đợt này Thỏ chọn là Plaza Rivium, nhưng mà đợt về mình có ở phòng chờ khác tên là Alan. Thì mình thấy là trải nghiệm ở Alan tốt hơn rất là nhiều so với phòng chờ Plaza Rivium này luôn. Nên là bạn nào mà có bay ở Dubai thì có thể tham khảo nha.
Ở phòng chờ Plaza Premium thì mình thấy khá ít đồ ăn và hầu hết các món ăn đều là Trung Đông nên là cũng không có hợp khẩu vị mấy, nên là thôi mình cũng tranh thủ nghỉ ngơi rồi chuẩn bị chuyến bay tiếp theo. Mà các bạn nào ở phòng chờ khác cái khu vực cửa bay của mình á thì nhớ là lưu ý tranh thủ nha, tại vì sân bay Dubai rất là rộng lớn, thời gian di chuyển cũng khá là lâu á. Nếu mà các bạn ở đầu A mà di chuyển tới cổng B hay cổng C gì đó thì có thể mất khoảng 15 tới 20 phút đó. Sau hơn 5 tiếng từ Dubai thì mình đã có mặt ở Moscow. Thì Moscow có 4 sân bay và hãng Emirates sẽ đáp sân bay Domodedovo. Theo dòng người thì sẽ đến được khu vực hải quan nhập cảnh và mình thấy tốn rất nhiều thời gian để xếp hàng nhập cảnh. Giống như đợt của mình là 2 tiếng á, nên là các bạn cân nhắc khi lên lịch trình nha. Có một điều cực kỳ quan trọng là hải quan sẽ đưa cho mình một cái tờ giấy nhỏ xíu này, và tờ giấy này là tờ giấy rời. Đó là giấy di trú và các bạn phải giữ thật kỹ, không được để mất nha. Vì nếu mất thì các bạn sẽ không được ở khách sạn cũng như là gặp rắc rối khi mà xuất cảnh về á. Mọi người có thể đặt xe qua ứng dụng Yandex.Go. Cái ứng dụng này thì mọi người có thể cài số điện thoại Việt Nam từ ở Việt Nam trước và qua đây sử dụng khi có mạng. Taxi dù thì ở sân bay rất là đông và chèo kéo rất là nhiều, giá cả cũng khá là cao nên là mọi người tuyệt đối không đi theo lời mời gọi đó nha. Yandex.Go cũng giống như các app xe ở Việt Nam là mọi người thấy báo giá trên app bao nhiêu thì chỉ cần trả đúng như vậy thôi. Nhưng thường là các bác tài không có tiền lẻ để thối nên là mọi người phải chuẩn bị sẵn cái số tiền như trên app. Và mình thấy là giá taxi trên app không có đắt, nó cũng bình dân giống ở Việt Nam á. Cuối cùng cũng đến được khách sạn rồi, và khách sạn ở Moscow mình chọn lần này là Beta Izmailova, nằm ngoài rìa trung tâm một xíu thôi nhưng mà ngay 2 trạm metro luôn nên là rất dễ di chuyển đến các nơi mà mình muốn. Vì thật ra thì mình cũng đi cả ngày ở ngoài thôi, chỉ có tối về ngủ nên là đối với mình khách sạn này cũng khá ổn. Phòng thì rộng rãi theo phong cách Liên Xô cũ vì đây là chuỗi khách sạn được xây dựng để phục vụ cho Olympic năm 1980. Giá phòng là 1 triệu một đêm, một cái giá khá là rẻ so với khách sạn ở trung tâm Moscow. Mặc dù đáp tới Moscow là 8 giờ sáng nhưng vì thủ tục hải quan này kia đến 12 giờ trưa thì mình mới đến được khách sạn nên cũng khá là đói và cũng mệt sau chuyến bay dài nên là cũng lười ra ngoài, nên là mình ăn đỡ đi mì gói đem từ Việt Nam sang. Nhưng tới khúc này thì mới cấn này các bạn, mình chợt nhận ra là trong phòng không hề có ấm đun siêu tốc, mà mình cũng không có để ý khi mà mình book nữa nên là mình đã hỏi cô dọn phòng phía trước cửa. Dù cách biệt về ngôn ngữ nhưng mà cô ấy đã dắt mình đến tận nơi để có thể lấy được nước nóng và nước uống mỗi ngày. Ta nói con đường đến đây là như con đường thỉnh kinh của đường Tăng luôn á. Lúc đầu thì mình thấy hơi bất tiện nhưng mà ở lâu riết rồi cũng quen. Đây là khung cảnh ngoài khách sạn. Chiều nay mình sẽ ghé thăm phố Abbas, giờ Thỏ sẽ đi bộ đến ga metro gần khách sạn để có thể mua thẻ tàu. Mình đi vào đầu tháng 12, nhiệt độ đang là 2 độ C, cũng bày đặt thổi coi ra khói không đó, nhưng vì có áo giữ nhiệt nên cũng không thấy lạnh là mấy. Để có thể xem bản đồ di chuyển như thế nào, đi bus hay là đi metro hay là đi tram là nhanh nhất, mất bao nhiêu phút, thì ở Nga người ta thường sử dụng app GNS Maps. App này thì có tiếng Anh nên là cũng dễ xem lắm. Rào cản ngôn ngữ ở Nga là cái mà mình cảm thấy khó nhất. Hầu hết người Nga ít có nói tiếng Anh lắm. Như là cái máy bán vé ở ga tàu điện cũng chỉ toàn là tiếng Nga thôi. Và mình cũng không biết cách nào để có thể mua được vé luôn. Sau đó thì mình có hỏi an ninh ở ga thì mọi người chỉ mình gọi cái cô nhân viên ra để hỗ trợ, và cô ấy cũng chỉ toàn là nói tiếng Nga. Và mình phải dùng Google Dịch hỗ trợ rất là nhiều. Ở Nga thì mỗi thành phố lớn sẽ có cái thẻ phương tiện công cộng riêng, như là thẻ ở Moscow là thẻ Troika, đi các phương tiện công cộng là đều được hết. Mọi người cần đặt cọc 150 rup trên một thẻ, và tiền cọc này thì sẽ được hoàn khi mà các bạn muốn trả lại cái thẻ Troika này. Còn chi phí đi lại thì các bạn chỉ cần nạp tiền vào thẻ tại hệ thống máy bán tự động là được. Ở Nga thì sẽ không có tính xa hay là gần, mỗi lượt các bạn quẹt thẻ sẽ là 67 rup, và nếu các bạn đi nhiều có thể cân nhắc cái thẻ không giới hạn 3 ngày là 720 rup. Nhưng mà theo thông tin mình cập nhật từ ngày 2 tháng 1 năm 2026 thì giá vé một lượt đã tăng thành 75 rup và không giới hạn 3 ngày là 800 rup. Nếu mỗi ngày các bạn đi trên 4 lượt thì nên mua vé 3 ngày sẽ tiện hơn nha. Mỗi trạm ga tàu điện ngầm ở Nga được ví như là một cung điện ngầm. Nó được xây dựng từ thời Stalin năm 1935. Đa số các ga đều nằm rất sâu dưới lòng đất, như là ga này thì sẽ có độ sâu 50 m, tương đương tòa nhà 15 tầng á. Mọi người đi thang cuốn ở Nga thì nên đứng bên phải, nhường bên trái cho những người cần đi gấp, vì ga rất là sâu nên là thang cuốn nó sẽ hơi dốc đứng. Mọi người chưa quen thì cẩn thận. Lúc đầu mình cũng hơi rung chân nhưng mà đi riết rồi cũng quen. Mỗi nhà ga ở đây là một tác phẩm nghệ thuật độc nhất vô nhị với đá cẩm thạch, đèn chùm pha lê và những bức tranh khảm vĩ đại.
với các nước khác là các bạn sẽ phải quẹt thẻ 2 lần, lúc vào chạm tàu và lúc ra khỏi. Thì ở Nga thì vì tính theo lượt đi mà, nên là dù bạn có ra ở bất kỳ ga nào thì cũng không cần phải quẹt thẻ, cửa sẽ tự động mở ra thôi. Các bạn nhớ là coi cái điểm mình cần đến là exit số mấy và đi theo chỉ dẫn nhé. Một điều đặc biệt là với mình là ở Nga mọi thứ đều vĩ đại, kể cả cổng của ga tàu điện ngầm. Vì nếu không để ý thì các bạn sẽ khó có thể biết đây là cổng ra vào của một ga tàu điện ngầm đâu, mà sẽ tưởng nó là một tòa nhà hay là một cái bảo tàng á. Nói sơ về phố Arbat thì phố Arbat là một con phố cổ đã tồn tại hơn 500 năm từ thế kỷ 15. Đây từng là nơi sinh sống của giới quý tộc, văn nghệ sĩ và tri thức. Ngày nay nó mang đậm hơi thở nghệ thuật đường phố, và mình đi là đầu tháng 12 nên là ở đây đang bắt đầu cải tạo để trang trí Giáng sinh nè. Vì ở Nga sẽ theo lịch chính thống giáo nên là Giáng sinh sẽ vào ngày 7 tháng 1 chứ không phải là ngày 24 tháng 12 như là ở các nước trên thế giới, nên là nhiều nơi bây giờ thì họ mới bắt đầu chuẩn bị trang trí thôi. Như là ở phố Arbat thì theo mình biết thì năm nay họ sẽ trang trí theo chủ đề là trái quýt. Vì đối với người Nga, mùi quýt chính là mùi của năm mới. Từ thời Liên Xô và mùa đông lạnh, các loại trái cây tươi rất là khan hiếm. Khi đó thì quýt thường nhập từ Maroc hay là vùng Abkhazia, là loại quả mà duy nhất sẵn có vào dịp cuối năm. Vì thế mà truyền thống ăn quýt đón năm mới đã ăn sâu vào cái tiềm thức của họ suốt nhiều thế hệ, và đối với họ là thấy quýt là thấy Tết. Ở phố này thì cũng có rất nhiều cửa hàng bán quà lưu niệm, đặc biệt là búp bê Nga, nhưng mà giá ở đây sẽ hơi cao hơn so với cái chợ lưu niệm mà những tập sau mình sẽ giới thiệu cho mọi người. Quả quýt to khổng lồ kia là nằm trong dự án Made in Moscow của thành phố, nơi đây sẽ bày bán các sản phẩm thủ công, nến thơm, đồ trang trí được làm từ chính thành phố Moscow để quảng bá du lịch. Vì đi ngày trong tuần nên là mình thấy nó hơi vắng và nó cũng không nhộn nhịp lắm, nên là chắc là mình sẽ ghé lại đây vào một ngày cuối tuần xem nó như thế nào. Đi một hồi thì mình đã lạc qua phố Arbat mới. Thì phố Arbat mới nó nằm gần phố cổ Arbat luôn, nhưng mà nó là một con đường lớn và nhiều nhà cao tầng, xe cộ tấp nập và nó hiện đại hơn nhiều. Tối nay thì Thỏ sẽ ăn tối tại chuỗi nhà hàng Rapli có chi nhánh nằm ngay phố Arbat. Tên nhà hàng trong tiếng Nga có nghĩa là cái cào, là một cái công cụ làm vườn á. Nhà hàng này thì có nhiều chi nhánh nên là các bạn có thể tìm trên giấy đáp map chi nhánh mà các bạn muốn đến nha. Chuỗi nhà hàng này thì sẽ theo phong cách Stolovoya, là kiểu ăn thời Liên Xô cũ, tự phục vụ nhưng mà được nâng cấp hiện đại hơn và được sử dụng phổ biến ở Nga đến ngày nay. Ở đây thì sẽ không cần dịch menu, các món ăn từ món chính, súp, salad hay bánh ngọt, nước uống đều đã để sẵn, mọi người thích ăn gì thì chỉ cần lấy bỏ vào khay, hay là đối với những món nóng thì các bạn có thể chỉ tay và nhờ nhân viên lấy giúp mình. Sau đó thì các bạn sẽ bưng cái khay chứa các món ăn mà các bạn muốn dùng đến quầy tính tiền. Phong cách trang trí ở đây sẽ theo kiểu khu vườn hiện đại pha chút cổ điển một chút. Không gian thì nó rộng rãi, ấm cúng. Nhà hàng này thì mình thấy phù hợp cho những bạn du lịch mà không có biết tiếng Nga như Thỏ á. Phần ăn của Thỏ hôm nay sẽ bao gồm súp pork nổi tiếng của Nga, salad suba hay còn gọi là salad cá trích dưới lớp lông á, cánh gà nướng, cá hồi phô mai đút lò, thịt que và khoai tây nướng, thêm 2 ly compote nước hoa quả. Tổng bill của bữa tối hôm nay là 2.139 rup. Đồ ăn thì mình thấy khá là hợp khẩu vị và theo mình là ngon. Mọi người có thể cân nhắc đưa vào danh sách tham khảo khi đến Moscow nha. Ăn tối no nê rồi thì mời mọi người cùng Thỏ đi tiêu cơm thôi. Thì mình sẽ đi tàu điện ngầm để ghé siêu thị Auchan hay người Nga còn gọi là Asan để mua ít đồ ăn vặt. Siêu thị này thì ngày trước cũng từng có ở Việt Nam á. Đây là thương hiệu của Pháp nhưng mà rất là phổ biến ở Nga. Với mình thì du lịch không chỉ là tham quan khám phá những điểm du lịch nổi tiếng của đất nước đó, mà mình còn muốn tìm hiểu thêm về cuộc sống của người dân bản địa nữa. Mặc dù là bị cấm vận, mình nghe nói các thương hiệu rút khỏi thị trường Nga cũng rất là nhiều rồi, nhưng mà mình thấy ở siêu thị thì các nhãn hàng đa quốc gia cũng còn nhiều lắm. Hàng nội địa Nga thì rẻ hơn nhiều so với là hàng nhập khẩu. Ở Nga thì mọi người hầu hết đều thích ăn bánh mì, đặc biệt là bánh mì đen nổi tiếng. Mình thấy giá cả ở trong siêu thị cũng khá là rẻ so với các nước châu Âu khác. Như là ổ bánh mì dài này thì chỉ có 36 rup, tương đương có 12.000 tiền Việt thôi.
nó cũng xem ở Việt Nam á, quầy bán nước lọc nè thì cũng nhiều vô kể và giá cũng tương đối. Mình có xem là bình 5 lít á, thì nó cũng tương đương 30 mấy ngàn tiền Việt. Bạn nào mà qua bên Nga du lịch á, thì các bạn cần chú ý về vấn đề về nước nha. Tại vì Nga sử dụng nước sạch nhưng mà tại là nước cứng. Nước cứng có nghĩa là nước mà chứa hàm lượng canxi và magie cực kỳ cao luôn. Mọi người không có nên dùng nước tại vòi để uống hay là đun sôi, và nó sẽ ảnh hưởng đến tóc và da, nên là bạn nữ nào mà có qua thì cần đem theo dưỡng ẩm da nha. Và đố mọi người có thể tìm thấy được lon Coca-Cola chính hãng nằm ngay trên kệ. Thật ra là không có đâu nha, vì từ lúc chiến sự thì Coca-Cola đã rút khỏi thị trường Nga và bán nhà máy cũng như là công thức lại cho nhà sản xuất trong nước và được đổi tên thành Dobry Cola. Mùi vị thì hoàn toàn là giống và không khác gì so với phiên bản Coca-Cola hết. Thật ra thì ở trong siêu thị cũng có những lon Coca-Cola, nhưng mà đó đều là hàng nhập khẩu từ Iran hay là Kazakhstan và giá thành của nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Trong siêu thị cũng có bán đồ ăn chế biến sẵn, như ở Việt Nam giá sẽ rẻ hơn so với là mình ăn ở ngoài. Đây là quầy nước thủ công của Nga, có nước Moss hay là Kavass. Mọi người có đến Nga thì nhất định thử nha. Đi siêu thị ở Nga thì cũng giống như các nước khác, mà mọi người cần phải chuẩn bị túi riêng. Túi ni lông thì sẽ phải tính tiền á. Dạo siêu thị một vòng thì mình có mua một chút đồ ăn vặt và mình muốn giới thiệu đến mọi người một thức uống thủ công phổ biến của người Nga là Kavass. Thì Kavass được mệnh danh là Coca-Cola có cồn, uống thì khá là lạ miệng. Nó giống như là nó được gọt từ Coca-Cola cộng với bia đen á. Mọi người có thể tìm đến để thử trải nghiệm. Còn giờ thì mình sẽ đi ngủ và hẹn gặp mọi người vào sáng mai để có thể bắt đầu khám phá trái tim của Moscow nhé. Chào mọi người buổi sáng. Ở cửa ra vào khách sạn, trung tâm thương mại hay những nơi công cộng thì mọi người đều phải đi qua máy quét an ninh như thế này, và có người canh gác kiểm tra rất là nghiêm ngặt. Vì vấn đề an ninh được đẩy lên hàng đầu nên là mọi người không cần phải lo lắng nha. Hôm nay mình vẫn đi bộ lại cái ga tàu hôm qua để đi đến quảng trường đỏ, tiện thể là quay cho mọi người cách vào một cái ga tàu điện sẽ như thế nào nha. Không khí ở Nga thật sự là rất là trong lành luôn, vì là mình bị viêm mũi dị ứng á, nên là cái khói bụi nó sẽ làm cho mũi mình nhạy cảm lắm. Các cửa chống gió ở ga tàu rất là nặng và mọi người đẩy vào thì nhớ là nhìn phía sau để cửa không có bật lại trúng người phía sau nhé. Mọi người cũng phải qua một lớp an ninh nè. Giống như những nước khác thì chỉ cần đặt thẻ lên máy là cửa sẽ tự động mở và mình vào thôi. Trên máy khi mà quẹt cũng thể hiện cái số tiền mình bị trừ và số tiền còn lại trong thẻ nữa. Ga tàu ở Nga thì cũng dễ đi lắm, mọi người chỉ cần coi trên cái app Yanet Maps mà mình đã giới thiệu á, thì để coi cái hướng tàu mà mình đến là hướng nào và nhìn theo bản chỉ dẫn. Nếu mà có đi nhầm thì các bạn chỉ cần là xuống ga tiếp theo và đi qua cái hướng ga tàu hướng ngược lại là được. Giá vé một lượt sẽ tính khi nào mà các bạn ra khỏi ga tàu, nên là nếu các bạn chuyển line tàu khác nhau dưới lòng đất thì các bạn sẽ không có bị tính thêm phí đâu nha. Trên đường đi đến quảng trường đỏ thì mình sẽ cập nhật về vấn đề SIM ở Nga. Thì là do Nga siết chặt an ninh nên là các bạn không thể mua SIM ở sân bay hay các trang du lịch đâu, nên là các bạn có thể roaming các nhà mạng ở Việt Nam hoặc thuê hay là mua từ cộng đồng người Việt ở Nga nha. Mình thì mình thuê SIM từ cộng đồng người Việt ở Nga. Một vấn đề lưu ý nữa là hầu hết wifi công cộng ở Nga như là sân bay, nhà hàng, bảo tàng hay là thậm chí wifi ở khách sạn các bạn ở thì các bạn cũng cần phải có SIM số điện thoại Nga thì các bạn mới có thể truy cập vào được. Trước mặt chúng ta là quảng trường Cách mạng, thì trước khi vào quảng trường đỏ thì chúng ta sẽ qua quảng trường Cách mạng trước, rồi đến quảng trường Manizhe rồi mới vào quảng trường đỏ. Thì ở quảng trường Cách mạng năm nay sẽ trang trí Giáng sinh theo phong cách nước Nga của các thương nhân thế kỷ 19 với vòng quay ngựa gỗ và các gian hàng bằng gỗ rất là cầu kỳ. Toàn bộ cây thông trang trí ngoài trời ở Nga thì đều là những cây thông thật hết nha các bạn. Như là ngày hôm qua Thảo có nói là Giáng sinh ở Nga là vào ngày 7 tháng 1, nên là mọi thứ bây giờ thì nó chỉ mới bắt đầu thôi. Ở Nga sẽ có kỳ nghỉ lớn kéo dài từ năm mới là ngày 1 tháng 1 đến Giáng sinh là ngày 7 tháng 1 luôn. Nhưng mà thật ra là ngày lễ Giáng sinh đã từng biến mất ở Nga suốt 70 năm và nó thật sự chỉ mới quay trở lại trong vài thập kỷ gần đây thôi. Thì sau cách mạng tháng 10 Nga vào năm 1929, chính quyền thời Xô Viết với chủ trương là vô thần, xem Giáng sinh là tàn dư của tôn giáo mê tín và chế độ cũ nên đã ban hành bãi bỏ cấm hoàn toàn ngày Giáng sinh. Nhưng mà rồi chính quyền nhận ra là người dân vẫn cần một cái lễ hội mùa đông để vui chơi, nên là có một cuộc đánh tráo khái niệm đã diễn ra. Thay vì là lễ hội Giáng sinh thì họ sẽ chuyển thành là lễ năm mới. Ông già Noel thì sẽ chuyển thành ông già Tuyết Dead Marot và cháu gái là công chúa Tuyết là biểu tượng của năm mới. Cây thông Giáng sinh thì sẽ chuyển thành cây thông năm mới và ngôi sao Bethlehem trên đỉnh cây thông sẽ bị thay thế thành ngôi sao đỏ của Liên Xô. Và phải đến năm 1991 khi mà Liên Xô tan rã thì Giáng sinh mới được công nhận trở lại. Trước khi mà bước vào quảng trường đỏ thì mọi người sẽ thấy tòa nhà đỏ gạch khổng lồ kia chính là bảo tàng lịch sử quốc gia. Cuối ngày mình sẽ ghé tham quan trước
bảo tàng lịch sử chính là cái bức tượng nguyên soái Zhukov, vị tướng huyền thoại nhất của Liên Xô trong Thế chiến thứ hai mà mình đã được học trong sách giáo khoa lớp 11 á. Ông được mệnh danh là Nam Tước Thép, người đã chỉ huy trận phòng thủ Moscow và sau đó tiến thẳng vào Berlin, đánh bại Hitler và cứu cả thế giới khỏi phát xít Đức. Nếu mà mọi người có đến đây á thì để ý là phía dưới chân bức tượng ngựa chiến mà ông cưỡi á là hình ảnh giẫm nát biểu tượng đại bàng và cờ của Đức xã. Đó là một niềm kiêu hãnh tự hào của người dân Nga. Trước khi bước vào cổng phục sinh để đi vào quảng trường đỏ thì mọi người nhớ là để ý trên mặt đất trước nhà nguyện Ivaron á sẽ có một cái biểu tượng lát bằng đồng. Ở đây chính là cái cột mốc số 0 của Nga. Và có một điều vui thôi là người ta tin rằng là nếu đứng vào chính giữa của cái vòng tròn này, tay phải thì cầm một đồng xu, nhắm mắt và ước một điều ước và ném cái đồng xu qua vai trái của mình thì cái điều ước đó sẽ thành hiện thực, hoặc là sẽ có một ngày nào đó bạn sẽ quay lại Moscow. Chào mừng các bạn đã đến với trái tim nước Nga, đó chính là quảng trường đỏ. Thực ra vẫn nhiều người nghĩ cái tên là quảng trường đỏ xuất phát từ những công trình màu đỏ rạc của tòa nhà nằm tại đây, hay là màu đỏ tượng trưng cho màu cờ của chủ nghĩa cộng sản Liên Xô, nhưng mà thật ra không phải như vậy. Tên gọi này có từ thế kỷ 17 trước khi Liên Xô ra đời, và trong tiếng Nga cổ từ Krasny là từ đồng âm có hai nghĩa, vừa có ý nghĩa là đẹp, vừa có ý nghĩa là màu đỏ, nên là thực chất ban đầu nó là quảng trường đẹp. Sau này thì cái ngữ nghĩa của cái từ bị thay đổi nên là nó bị chết cái tên với quảng trường đỏ như là ngày nay. Vào cuối thế kỷ 15 thì nơi đây là những cái ngôi nhà gỗ chật chội nằm sát tường thành Kremlin. Thì để bảo vệ cái cung điện trước nguy cơ hỏa hoạn thì đại công tước Ivan III đã ra lệnh phá hủy và đốt sạch khu này để tạo thành một cái khoảng trống an toàn. Chức năng của quảng trường ban đầu là một cái khu chợ buôn bán hỗn loạn, về sau thì trở thành một nơi tổ chức các lễ đăng quang của Sa Hoàng và là nơi tuyên đọc các sắc lệnh. Từ thời Xô Viết thì nơi này trở thành sân khấu chính trị trang nghiêm với các cuộc diễu binh huyền thoại. Đây là nơi chứng kiến mọi thăng trầm, vinh quang và biến động của lịch sử nước Nga suốt hơn 500 năm qua. Và lăng Lenin là nằm ngay trong quảng trường đỏ luôn. Nếu mọi người muốn vào tham quan thì nhớ là phải đi thật sớm nha, bởi vì cái lượng người xếp hàng hàng ngày để vào lăng là rất là đông. Xa xa mọi người có thể thấy đó là biểu tượng của nước Nga, nhà thờ Thánh Basil. Nó được ra đời từ thế kỷ thứ 16 để kỷ niệm chiến thắng lẫy lừng của Sa Hoàng Ivan Bạo Chúa. Nhưng mà chớ chiêu thay là tên nhà thờ lại là một tên của người khác chứ không phải là tên của ông. Thánh Basil không phải là một vị vua hay là giáo hoàng, ông chỉ là một người ăn mày nghèo khổ đi chân đất giữa mùa đông lạnh và là người duy nhất dám mắng thẳng mặt Sa Hoàng Ivan Bạo Chúa vì sự tàn bạo của ông. Vì nể sợ sự tiên tri và thánh thiện của ông nên là sau khi ông mất, người ta đã chôn cất ông tại đây và dần là lấy tên ông đặt cho nhà thờ. Nhìn bên ngoài thì mọi người nghĩ đây là một nhà thờ với một cái khối thống nhất, nhưng mà thật ra đây là tập hợp của 8 nhà nguyện nhỏ vây quanh một cái nhà thờ chính. Có một truyền thuyết cho rằng khi nhà thờ hoàn thành thì Ivan Bạo Chúa quá choáng ngợp với cái vẻ đẹp của nó, nên là ông đã hỏi hai kiến trúc sư: các ngươi có thể tạo ra một công trình đẹp hơn thế này nữa không? Và họ đã trả lời: được chứ, thưa bệ hạ. Và thế là ngay lập tức Ivan đã ra lệnh chọc mù mắt cả hai người để họ không bao giờ có thể tạo ra bất cứ thứ gì đẹp hơn thế này nữa. Nhưng mà thật ra thì nó cũng chỉ là truyền thuyết được dân chúng truyền miệng chứ không hề có ghi chép trong sử sách. Bên phải nhà thờ chính là tháp Spasskaya. Ngày xưa thì đây chính là cổng chính dẫn vào điện Kremlin. Thời Sa Hoàng thì bất kỳ ai đi qua cổng này, kể cả Sa Hoàng, đều phải xuống ngựa và bỏ mũ ra để tỏ lòng tôn kính. Ai mà quên mất thì sẽ bị thục dầu 50 cái. Chiếc đồng hồ trên tháp có tên gọi riêng là Kurantu. Đây là một chiếc đồng hồ quan trọng nhất của nước Nga. Thì vào đêm giao thừa, hàng triệu người dân Nga sẽ dán mắt vào tivi hoặc là đứng trước tại đây để đếm ngược theo tiếng chuông của nó. Khi chuông điểm 12 tiếng, quốc ca Nga sẽ vang lên và năm mới chính thức bắt đầu. Và nếu có dịp đến đây vào lúc 12 giờ trưa mỗi ngày, mọi người cũng sẽ nghe được 12 tiếng chuông đó của đồng hồ. Còn đây là cái đài tròn bằng đá trắng nằm lù lù giữa đường luôn. 90% du khách kể cả người Nga cũng từng nghĩ đây là nơi hành quyết ngày xưa, bởi cái tên gọi của nó là nơi của những cái sọ. Nhưng mà thực chất đây chỉ là nơi tuyên bố sắc lệnh thời Trung Cổ thôi. Các sắc lệnh của Sa Hoàng sẽ được các quan lại đứng trên đây để đọc to cho dân chúng nghe. Và vào các ngày lễ lớn thì Đức Giáo Chủ sẽ đứng trên này để ban phước lành cho mọi người. Vì thế mà nó thật sự rất là linh thiêng, nên là có một luật bất thành văn là tuyệt đối không được làm đổ máu trên mặt đài này. Nằm ngay quảng trường đỏ đối diện với lăng Lenin sẽ là trung tâm thương mại nổi tiếng nhất nước Nga, GUM. GUM thì được xây dựng vào năm 1893 ở cuối thế kỷ 19. GUM là cửa hàng bách hóa tổng hợp quốc gia. Vào thời Xô Viết thì GUM là nơi duy nhất ở Liên Xô mà người dân có thể mua được những mặt hàng khan hiếm. Mời mọi người cùng Thỏ vào GUM tham quan, và tiện thể là trưa nay mình sẽ ăn trưa ở đây. Như Thỏ có nói thì bất kỳ một nơi công cộng nào ở Nga chúng ta đều phải qua cái cổng quét an ninh hết, là mặc dù có hơi bất tiện nhưng mà nó mang lại cho mình một cái cảm giác rất là an toàn.
Điểm đặc biệt nhất của room á chính là cái mái vòm kính khổng lồ bên trên, nó biến cả khu mua sắm này thành một cái nhà kính vừa cổ điển vừa xa hoa, nên là cho dù mà ngoài kia tuyết có rơi dày đặc cỡ nào thì ở trong này cái không khí nó vẫn rất là ấm cúng. Nếu mà mọi người có đến Nga vào dịp Tết hay là Giáng sinh á thì nhất định không thể bỏ qua Gum nha, tại vì mỗi năm á Gum sẽ trang trí một chủ đề Giáng sinh riêng và thật sự là rất là đẹp luôn. Vào mùa hè á thì ngay cái cây thông khổng lồ kia á, chính là cái đài phun nước nổi tiếng của Gum, thì cũng chưa rồi nên là Thọ sẽ dắt mọi người đến một cái quán ăn cũng khá là nổi tiếng ở Gum nha. Vì quán ăn này nằm ở tầng 3 nên là mình sẽ đi thang bộ lên đó, vì là mình tìm hoài mà không có thấy cái thang máy ở đâu hết, nên là mọi người có biết ở đâu thì có thể comment chỉ cho mình với nha. Nhưng đúng là đường quan không đi lại đâm hoàng bụi rậm, vừa leo thang bộ leo tới nơi á thì lù lù nguyên một cái thang cuốn luôn mọi người. Thôi không sao, thôi thì mình leo bộ tí ăn cho nó ngon. Và quán Thỏ muốn giới thiệu đến với mọi người chính là quán Stolovoya số 57. Quán này thì cũng theo phong cách tự chọn giống tối hôm qua mình ăn á. Quán này thì bình thường sẽ xếp hàng rất là đông, mà mai sau hôm nay á mình đi thì không thấy ai hết, nhưng mà một xíu nữa thì đông nha mọi người. Nhà hàng Stolovoya số 57 là một cái dự án tái hiện bầu không khí căng tin Liên Xô cũ, nhưng nó thật sự chỉ mới được mở vào năm 2007 thôi. Đồ ăn ở đây có đầy đủ các món ăn nổi tiếng của Nga, mọi người tha hồ lựa chọn. Nhìn cái nào mà muốn ăn thì chỉ cần lấy và bỏ vào khay, sau đó đẩy đến quầy tính tiền thôi. Phần ăn của mình hôm nay thì hết 1.530 rup, khá là bình dân ở trung tâm thương mại sang chảnh nhất nước Nga luôn. Hôm nay mình sẽ ăn súp Solyanka, salad Oliver huyền thoại, mì ống ăn kèm với xúc xích, một ly compote và súp nấm gà phô mai đựng bởi một chiếc bánh mì ngũ cốc. Mình không biết tên gọi món này là gì nên là mọi người có biết thì comment cho mình biết với nhé. Tổng thể thì hôm nay mình thấy món nào cũng rất là ngon, đặc biệt là chén súp bánh mì này nè, rất là ngon luôn, mọi người có thể tham khảo nha. Ăn xong rồi thì hãy cùng mình thưởng thức món tráng miệng nha. Vì chỉ có ở Rum mà bất kỳ ai tới Rum cũng phải thử, đó chính là kem Rum. Kem Rum là một cái huyền thoại có từ năm 1954 và công thức này hoàn toàn độc quyền và chỉ được phép bán ở Rum thôi. Kem Rum thì có rất là nhiều vị và đều đồng giá là 150.000 rup một cây. Mọi người có thể vừa đi dạo tham quan vừa nhâm nhi cây kem. Mọi người sẽ không có cảm thấy là khác người đâu, bởi vì trên tay ai cũng đều cầm cái cây kem giống như vậy hết. Mình đã ăn hết 3 cây kem Rum vì thật sự rất là ngon, đặc biệt là cái hương vani cực kỳ thơm và béo, mọi người nhất định đừng bỏ qua nha. Ngoài ra ở Rum vào dịp Giáng sinh còn có bộ sưu tập các cây thông trang trí của mỗi nhãn hàng có trong Rum dọc lối đi. Mọi người tha hồ ngắm nghía và chấm điểm xem là cái cây thông của nhãn hàng nào là đẹp nhất nha. Như Thỏ có nói vào buổi sáng thì cuối ngày mình sẽ ghé lại tham quan bảo tàng lịch sử quốc gia. Có một luật bất thành văn của người Nga là bước vào nhà thì phải cởi áo, bất kể là bạn đến bảo tàng, cung điện hay là nhà hát đều phải ghé qua để thay đồ. Người Nga quan niệm rằng mặc áo khoác dày cộp đi vào bên trong là thiếu lịch sự và mang theo cái bụi bẩn từ bên ngoài đường vào. Nhưng mà thấy thật sự mình thấy cái việc mà trút bỏ cái lớp áo phao dày này thật sự rất là thoải mái luôn. Bảo tàng lịch sử thì được sinh sau đẻ muộn hơn so với nhà thờ Thánh Basil hay là điện Kremlin rất là nhiều. Nó xây dựng vào cuối thế kỷ 19, nơi đây chứa hơn 4,5 triệu hiện vật từ thời tiền sử đồ đá cho đến là đế chế Romanov và nước Nga hiện đại. Giá vé vào đây lúc mà Thỏ đi đó là 2.000 rup một vé. Nhìn từ bên ngoài thì bảo tàng lịch sử rất là to lớn vĩ đại với cái màu đỏ gạch khớp hoàn toàn với cái quảng trường đỏ, nhưng mà thú thật với mọi người là đối với cảm nhận riêng của mình thì cái bảo tàng này nó cũng không quá đặc sắc và cũng không rộng lớn lắm và cũng không có phù hợp với giá vé lắm. Với những bạn mà đam mê khám phá lịch sử thì các bạn có thể tham khảo, nhưng mà còn lại thì mọi người có thể cân nhắc bỏ qua địa điểm này nha. Sau khi tham quan bảo tàng lịch sử thì cũng là lúc mà Gum lên đèn. Mình sẽ dạo một vòng hội chợ Giáng sinh trước Gum nhé. Và mỗi năm cuối tháng 11 thì hội chợ Giáng sinh ở quảng trường đỏ sẽ mở cửa và được trang trí theo chủ đề khác nhau. Ở đây có rất nhiều gian hàng ẩm thực đường phố Nga hay là gian hàng quà lưu niệm, nhưng mà mình thấy giá ở đây cũng hơi cao. Không khí ở đây thì rất là náo nhiệt nên là mình muốn đi dạo một vòng để xem là món ăn nào mình nên thử. Mình đã dùng thử bánh Belize,
không biết đọc đúng không nữa. Thì đây là một loại bánh rán nhân thịt ở Nga, giá cho một chiếc bánh là 500 rup. Vì là ở trong hội chợ nên là giá cả mặt bằng chung nó cũng hơi cao, mà bánh ăn cũng khá là ngon, đặc biệt là giữa cái nhiệt độ lạnh như thế này thì có một cái bánh nóng hổi thì ăn rất là tuyệt vời luôn. À quên, nếu mà mọi người có đến quảng trường đỏ thì mọi người nhớ dành chút thời gian để đến với cây cầu bay nằm tại công viên Zariade. Đây là cây cầu hình chữ V lót sàn gỗ, lan can là những cái lớp kính chịu lực. Cầu bay này thì sẽ vươn ra giữa sông Moscow đến 70 m mà không có bất kỳ một cái cột trụ đỡ nào ở bên dưới hết. Thì nó được giữ thăng bằng hoàn toàn là nhờ đối trọng khổng lồ được chôn sâu trong công viên. Đứng ở đây thì các bạn có thể ngắm nhìn được thành phố và dòng sông Moscow. Tối nay thì mình sẽ ăn tối tại chuỗi nhà hàng thức ăn nhanh đã quá nổi tiếng trên toàn thế giới, đặc biệt là đối với cái người Việt Nam mình. Đó chính là chuỗi KFC. Với cái tình hình cấm vận thì từ năm 2022 á, thì công ty mẹ KFC đã rút khỏi thị trường Nga và tất cả cửa hàng KFC được đổi tên thành Rustic. Thì nó cũng chỉ là đổi tên thôi, chứ mùi vị và menu món ăn thì nó vẫn giữ nguyên hoàn toàn. Vì bất đồng ngôn ngữ nên là Thọ sẽ chia sẻ một cái tip gọi đồ ăn ở đây cho mọi người, là mọi người có thể chỉ vào hình trực tiếp trên bảng menu, hoặc là có một cái cách dễ hơn mà mình đã áp dụng nha, là các bạn có thể đến cái máy gọi món á, kế bên để chọn món, sau đó chụp ảnh lại và đến quầy nhờ các bạn nhân viên bấm giúp mình. Bởi vì là máy gọi món chỉ có thể thanh toán bằng thẻ, không có thanh toán bằng tiền mặt, nên là mọi người không có thể đặt trực tiếp trên cái máy này đâu. Phần ăn của mình hôm nay sẽ bao gồm một hộp thập cẩm gà nè, khoai tây chiên, một ly nước và 2 cái bánh cuộn gà. Tổng bữa ăn hôm nay là 1.068 rất khá là rẻ, nhưng mà cũng rất là ngon và no cho những bạn muốn đi du lịch tiết kiệm như mình nha. Vậy là đã kết thúc một ngày khám phá trái tim nước Nga, và còn một địa điểm mà mình chưa kịp ghé thăm, đó chính là điện Kremlin, nơi tổng thống Putin làm việc, và mình sẽ đến tham quan vào những ngày sau. Hành trình khám phá nước Nga của Thỏ xin tạm dừng tại đây. Hẹn mọi người vào những video tiếp theo trong chuỗi 23 ngày khám phá nước Nga vĩ đại của Thỏ nhé. Hy vọng là qua cái ống kính của mình, các bạn cũng đã cảm nhận được phần nào về vẻ đẹp tráng lệ và tâm hồn của nơi đây. Trong tập tiếp theo mình sẽ đưa mọi người tiếp tục khám phá đến những công trình vĩ đại của nước Nga. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, đăng ký kênh và để lại một comment bên dưới để tạo động lực cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo của mình. Xin chào. Thỏ đi thôi.